Nếu bạn từng xem những chương trình khám phá sa mạc ở Trung Đông, chắc hẳn sẽ thấy có lúc có những cảnh như thế này. Người ta đào một cái hố ở giữa cát, đốt lửa, sau đó đặt thịt, gạo hoặc bánh xuống rồi phủ cát lên trên. Một lúc sau thì mở ra, thức ăn sẽ chín thơm lừng. Nhiều người lần đầu tiên thấy cảnh này đều thắc mắc tại sao lại phải nấu ăn bằng cát, tại sao không dùng nồi, dùng bếp hay lò nướng như bình thường. Nhưng nếu hiểu về môi trường Trung Đông, bạn sẽ thấy cảnh này không hề kỳ lạ, thậm chí nó còn cực kỳ thông minh. Trong điều kiện sa mạc khắc nghiệt, cát chính là cái bếp của tự nhiên mà con người có thể tận dụng. Để hiểu câu chuyện này, chúng ta cùng nhau quay ngược lại hàng nghìn năm trước. Khi đó phần lớn Trung Đông vẫn là những vùng đất hoang mạc rộng mênh mông và ít nhà cửa. Những bộ tộc du mục di chuyển liên tục qua sa mạc để chăn cừu, lạc đà và tìm nguồn nước. Họ không có nhà cố định, cũng không thể mang theo những chiếc lò nướng cồng kềnh. Nhưng con người, dù sống ở đâu thì vẫn phải ăn. Và khi nhìn quanh sa mạc, thứ có nhiều nhất chính là cát. Từ đó một ý tưởng đã ra đời. Nếu cát nóng bên dưới lửa và giữ nhiệt thật lâu, tại sao không dùng chính nó để nấu ăn? Và chính cách suy nghĩ rất thực tế đó đã tạo ra một trong những phương pháp nấu ăn độc nhất vô nhị trên thế giới. Đầu tiên phải hiểu vì sao cát có thể nấu chín được thức ăn. Thoạt nghe nấu ăn bằng cát thì có vẻ rất nguyên thủy, nhưng nếu nhìn dưới góc độ khoa học, phương pháp này lại dựa trên một nguyên lý vật lý khá thông minh. Cát thực chất là vô số hạt đá nhỏ li ti, mỗi hạt cát giống như một viên đá cực nhỏ. Khi được đốt nóng, những hạt đá này hấp thụ nhiệt và giữ nhiệt trong một khoảng thời gian khá dài. Điều đó có nghĩa là nếu bạn đốt lửa trên một đống cát, nhiệt độ không chỉ nằm ở ngọn lửa mà còn được tích trữ trong chính lớp cát bên dưới. Khi cát đã nóng, tắt lửa đi, nhiệt vẫn còn ở đó. Và nếu đặt thức ăn vào trong lớp cát nóng đó, nhiệt sẽ truyền vào từ mọi phía. Không chỉ dưới đáy như giống đặt lên chảo mà còn từ hai bên và cả phía trên. Nói đơn giản, lớp cát nóng tạo ra môi trường giống một chiếc lò nướng tự nhiên. Trong nhiều trường hợp, nhiệt độ của cát trong hố nấu có thể đạt khoảng 200 đến 300 độ C. Đây là mức nhiệt hoàn hảo và đủ để nướng thịt, nướng bánh hoặc làm chín rau. Điều đặc biệt là nhiệt trong cát tỏa ra rất đều, vì vậy thức ăn sẽ chín từ từ, không bị cháy ở một số nơi. Đây cũng là lý do nhiều người nói rằng thịt nấu bằng cát thường mềm hơn và thơm hơn so với nướng trực tiếp ở trên lửa. Và tất nhiên, luôn phải nhắc đến một yếu tố quan trọng khiến cách nấu ăn theo kiểu này ra đời, đó chính là môi trường Trung Đông. Sa mạc có một đặc điểm mà nhiều người phải biết, đó là gần như không có cây lớn. Điều đó có nghĩa là nguồn gỗ làm nhiên liệu để mà đốt, để mà nấu rất là hạn chế. Ở châu Âu hay là châu Á, cụ thể là Đông Á, người ta có thể xây những lò nướng bằng gạch hoặc đất sét, sau đó đốt củi ở trong lò hàng giờ để làm nóng lò trước khi nấu. Nhưng ở sa mạc, nếu phải đốt lửa lâu như vậy thì sẽ tốn rất nhiều củi. Với những bộ tộc du mục, đó là một điều quá xa xỉ. Nấu ăn bằng cát giải quyết vấn đề này một cách cực kỳ thông minh. Những người du mục chỉ cần đốt lửa trong một khoảng thời gian ngắn để làm nóng cát. Sau đó, họ dùng chính nhiệt đã tích trữ trong cát để nấu thức ăn. Lửa không cần phải cháy liên tục nữa. Cách làm này giúp tiết kiệm nhiên liệu đáng kể, điều cực kỳ quan trọng trong môi trường khan hiếm tài nguyên như sa mạc. Nói cách khác, phương pháp nấu ăn bằng cát không chỉ là một sáng tạo ẩm thực, nó còn là một chiến lược sinh tồn. Nếu phải chọn một món ăn tiêu biểu nhất cho kiểu nấu ăn bằng cát ở Trung Đông, thì gần như ai cũng sẽ nhắc đến một món gọi là chap. Đây là món ăn truyền thống của người Bedouin, những bộ tộc du mục đã sống trên sa mạc Trung Đông suốt hàng nghìn năm. Ngày nay thì món chap này đặc biệt nổi tiếng ở Jordan, nhất là tại những vùng sa mạc như là sa mạc Wadi Rum, nơi từng được dùng làm bối cảnh cho nhiều bộ phim Hollywood về sa mạc. Nếu tham gia một tour ngủ đêm trên sa mạc ở Jordan, gần như chắc chắn du khách sẽ được trải nghiệm bữa tối theo kiểu chap. Và điều thú vị là trước khi ăn, bạn sẽ được tận mắt chứng kiến xem cả quá trình nấu món này. Cách nấu món chap nhìn qua thì rất đơn giản nhưng lại cực kỳ thông minh. Đầu tiên, người ta sẽ đào một cái hố ở trên cát. Hố này thường sâu khoảng 80 cm, đường kính khoảng nửa mét hoặc hơn, tùy vào số lượng thức ăn cần nấu. Nhìn bề ngoài nó giống một cái giếng mini ở giữa sa mạc. Sau đó người ta sẽ đốt lửa ngay trong hố. Lửa có thể dùng than củi hoặc gỗ khô. Ngọn lửa cháy trong khoảng một thời gian nhất định để làm nóng toàn bộ lớp cát và đất xung quanh. Khi lửa cháy đủ lâu, đá và cát trong hố sẽ nóng lên như một chiếc lò nướng khổng lồ. Lúc này than đỏ rực được dàn đều xuống đáy hố. Đây là nguồn nhiệt chính để nấu món chap. Bước tiếp theo là chuẩn bị thức ăn. Người Bedouin, người du mục thường dùng một cái giá kim loại nhiều tầng giống như một chiếc kệ tròn. Trên các tầng đó họ xếp các loại đồ ăn. Tầng trên cùng thường là thịt cừu hoặc thịt gà, hai loại thịt phổ biến nhất trong ẩm thực sa mạc. Thịt được ướp với nhiều loại gia vị Trung Đông như là tiêu, muối, thì là, nghệ hoặc các loại gia vị đặc trưng khác. Ở tầng bên dưới người ta xếp rau củ như là khoai tây, cà rốt, hành tây, bí đỏ. Một số nơi còn đặt thêm cả gạo hoặc bánh mì để nấu cùng. Sau khi tất cả những đồ ăn này đã được xếp gọn trên giá, chiếc giá này sẽ được hạ xuống cát. Toàn bộ giá nằm ngay phía trên lớp than nóng.
Đây là lúc phần thú vị bắt đầu. Người ta dùng một tấm kim loại hoặc một tấm vải dày che miệng hố lại, sau đó phủ cát lên trên để bịt kín hoàn toàn. Nhìn từ bên ngoài thì gần như là không thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy bên dưới đang có một nhà bếp đang hoạt động. Nhưng ở bên trong, điều kỳ diệu đang diễn ra. Than nóng ở đáy hố và lớp cát xung quanh tạo thành một môi trường giống như một lò nướng khổng lồ dưới lòng đất. Nhiệt tỏa ra từ mọi phía, bao quanh toàn bộ thức ăn. Quá trình nấu này thì kéo dài khoảng 2 đến 3 tiếng. Trong thời gian đó, thịt chín từ từ, mỡ tan ra và thấm vào rau củ ở bên dưới. Khoai tây và cà rốt sẽ hấp thụ nước thịt, trở nên đậm đà và mềm mại hơn. Toàn bộ hương vị hòa quyện lại với nhau trong một không gian kín của hố cát. Đến khi món ăn hoàn thành, người ta mới bắt đầu mở hố. Lớp cát phía trên được gạt sang một bên, tấm kim loại được nhấc lên và ngay lập tức, một luồng hơi nóng cùng mùi thịt nướng thơm phức bốc lên từ giữa không gian sa mạc. Khoảnh khắc đó từng khiến du khách rất thích thú. Chiếc giá kim loại sẽ được kéo lên khỏi hố. Những miếng thịt cừu lúc này đã chuyển sang màu đẹp mắt. Phần da hơi giòn, còn bên trong thì mềm đến mức chỉ cần chạm nhẹ là tách ra. Thịt cừu nướng kiểu này thường rất mềm. Có những miếng thịt mềm đến mức không cần dao, chỉ cần dùng tay là có thể xé được. Rau củ bên dưới thì ngấm đầy nước thịt và gia vị, tạo ra một hương vị rất đậm đà. Sau đó mọi người cùng nhau ngồi quanh một tấm thảm ở trên cát và bắt đầu ăn. Ở trong văn hóa du mục Bedouin, bữa ăn thường được chia sẻ chung. Mọi người cùng ăn từ một mâm lớn, vừa ăn vừa nói chuyện. Chính vì vậy, đối với người Bedouin, những món như này không chỉ là những món ăn đơn thuần mà còn là một hoạt động cộng đồng. Bữa ăn thường gắn với những dịp đặc biệt như những buổi họp mặt lớn, những chuyến đi xa trở về, hoặc đơn giản là khi cả nhóm cùng dừng chân nghỉ ngơi sau một ngày dài trên sa mạc. Giữa không gian mênh mông của sa mạc, nơi gió thổi qua những đụn cát và bầu trời đầy sao, bữa ăn Chab trở thành một khoảnh khắc gắn kết con người với nhau. Có lẽ chính vì vậy mà cho đến nay, dù Trung Đông đã có những thành phố hiện đại bậc nhất thế giới, thì những món ăn kiểu như vậy vẫn được giữ gìn như một phần văn hóa của sa mạc. Đó không chỉ là một cách nấu ăn, nó là câu chuyện về cách con người sống và tồn tại giữa một trong những môi trường khắc nghiệt bậc nhất ở trên thế giới. Không chỉ thịt, người Trung Đông còn nướng bánh trực tiếp với cát ở trong sa mạc của mình. Một loại bánh truyền thống của người Bedouin được gọi là abut. Loại này được làm từ bột mì trộn với nước và muối, sau đó được nặn thành khối. Thay vì cho vào lò, người ta đặt bánh trực tiếp lên cát nóng rồi phủ lên trên. Sau một thời gian bánh chín và được lấy ra khỏi cát, lớp cát bên ngoài được phủi đi để lộ phần bánh bên trong mềm và thơm. Cách nướng này khiến lớp vỏ bánh hơi cháy, bên trong vẫn giữ được độ mềm, hương vị rất đặc trưng, khác hẳn với bánh nướng trong lò hiện đại. Đối với người Bedouin, loại bánh này là món ăn cơ bản trong nhiều bữa ăn ở trên sa mạc. Ngày nay, các thành phố lớn ở Trung Đông như là Dubai, Doha hay Riyadh đều rất hiện đại. Người dân sử dụng bếp ga, bếp điện, lò nướng giống như mọi nơi khác trên thế giới. Nhưng phương pháp nấu ăn bằng cát vẫn được giữ lại như một phần văn hóa sa mạc. Trong nhiều tour du lịch sa mạc, du khách sẽ được tận mắt chứng kiến những khung cảnh kiểu như vậy. Nếu nhìn rộng hơn, câu chuyện nấu ăn bằng cát ở Trung Đông cho thấy một điều thú vị về con người. Con người luôn tìm cách thích nghi với môi trường sống của mình. Ở nơi có nhiều rừng, chúng ta dùng gỗ để xây lò và nấu ăn. Ở nơi có đá, chúng ta dùng đá nóng để nấu. Và ở nơi chỉ có cát và nắng như sa mạc Trung Đông, họ biến cát thành bếp. Sa mạc tưởng chừng là môi trường khắc nghiệt, là nơi rất khó để sinh tồn. Nhưng chính trong điều kiện đó, con người lại phát minh ra những cách sống cực kỳ sáng tạo. Cát không chỉ là cát. Trong tay những người sống giữa sa mạc, nó trở thành lò nướng, trở thành bếp, trở thành công cụ giúp con người tồn tại. Nó là một minh chứng rất rõ ràng cho khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của loài người. Và cũng là lý do vì sao, cho đến tận ngày nay, câu chuyện nấu ăn bằng cát ở Trung Đông vẫn khiến nhiều người trên thế giới cảm thấy vừa ngạc nhiên lại vừa thích thú. Và nếu thích thú thì bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.